Không biết có người chơi nào vượt qua được thiết kế của cậu không? Để xem có gì bất ngờ không. Cuối cùng cũng ổn định rồi. Không hổ danh là mình. Được đấy. Phán đoán của người chơi này về lộ trình, chỗ thoát của, chỗ đạp phanh và độ chuẩn xác của thao tác đều vượt xa người chơi bình thường. Là cao thủ đấy. Có phải cao thủ hay không thì sẽ biết ngay thôi. Đường núi bằng phẳng thế này chắc chắn có bẫy. Không ngờ lại là đường cụt. Nếu là đường cụt thì mình sẽ tự tạo ra một con đường. Ghê thật. Còn biết phá vỡ chướng ngại vật để tạo đường đi mới. Giỏi đấy. Thú vị. Đi qua khúc cua chữ S này thì mình thắng chắc. Không ngờ thực sự đã xuất hiện bất ngờ. Trò chơi cuối này rất thú vị. Đã quá đi. Nhất định là Cố Tầm tạo nên. Mọi người chơi có mặt ở đây bỏ phiếu cho 4 đội của chúng ta. Thắng rồi. Chúng ta có hơn nửa số phiếu bầu rồi. Sắp xếp thứ nhất rồi. Sắp xếp thứ nhất rồi. Chúng ta sẽ bật mí ngay sau đây. Quậy xoắn. Cô ấy cũng tới ư? Đội giành hạng nhất trong cuộc thi lần này là chúc mừng. Đội hiệp lộ đến từ Đại học Đông Ninh. Xem kìa, Cố Tầm hạng nhất. Mình đã bảo rồi mà. Tiên Linh, mình biết nghe đội cuối là của Cố Tầm. Mình biết rồi, Cố Tầm giỏi nhất. Xin lỗi cô, mời cô mau chóng rời khỏi đây. Dương Trư đang đi đây. Đi hơi chậm chút. Mời cô mau rời khỏi đây. Cảm ơn. Cậu mau đi thôi. Mình còn chưa tìm được Cố Tầm. Đi thôi. Xin lỗi nha, cậu đợi chút. Còn ai chưa rời khỏi không? Mọi người nhanh chóng lên nhé. Chào cô, chào anh. Cho hỏi cô có biết người chơi quẩy nước xoắn ở đâu không? Xin lỗi, hôm nay nhiều người chơi quá. Chúng tôi không nhớ hết mặt được. Cố Tầm cậu bị ngốc à? Cơ hội tốt để giờ qua tôi như thế mà thích từ chối là từ chối. Cậu bồi thường giam phòng trên tầng 88 cạnh bờ sông cho tôi. Không ngờ lại từ chối mức lương thao ngốc ngưỡng và tài nguyên hàng động. Hơn nữa khởi điểm đây được làm nhà sản xuất luôn. Chuyên ngành này của chúng ta phải làm bao nhiêu năm mới lên được chiếc kiến trúc sư phần mềm. Nếu cậu chịu tới Water thì tôi sẽ từ chối offer đã đàm phán trước đồng ý theo cậu. Nhưng thứ mà tôi muốn làm, Water sẽ không đồng ý đâu. Cậu muốn làm Double Triple A thì cứ nói với người ta. Tác phẩm của tôi bắt buộc phải bắt nguồn từ Trung Quốc. Vừa đời tự do phát huy, lại vừa đời thuận Trung Quốc. Nhiều yêu cầu như thế thì tìm đâu ra công ty. Đúng thế, đúng vậy. Sẽ có thôi. Đúng là không hiểu nổi mấy người chơi này. Bình chọn tạo hình nhân vật được yêu thích nhất mà họ không thèm xem khả năng và kỹ năng vậy. Đúng không có mắt nhìn, chỉ cần màu sắc sặc sỡ chút là thấy ghê gớm. Chào buổi sáng. Đúng là không ổn. Chào buổi sáng Thiên Linh. Chào buổi sáng.
Hóa ra người có số phiếu cao nhất là Nhạc Thiên Linh. Cũng nhài gì phết đấy. Nhạc Thiên Linh, sau này lúc tôi nói chuyện thì đứng gần lại chút có được không? Gì thế Thiên Linh? Cô muốn xin nghỉ gì cả? Sắp tốt nghiệp rồi. Tôi còn tưởng cô sẽ ở lại. Cô sắp đi à? Nhân vật đặc biệt trên đăng bếp thì sao? Chứ tưởng gì đích danh cô làm. Chẳng phải còn có anh Doãn cậu trưởng sao? Tôi tin là anh ấy nhất định sẽ làm tốt. Đúng thế. Bản đặc biệt cho năm mới có tay là dễ được thôi. Thiên Linh, chúng ta làm đồng nghiệp lâu thế rồi, tình cảm gắn bó thắm thiết với nhau. Thế này đi, tối nay chúng ta cùng ăn bữa cơm coi như là tiệc chia tay Thiên Linh. Thế nào? Được. Nào, Thiên Linh cạn ly. Thiên Linh, phải công nhận cô giỏi thực sự luôn. Cô là người đầu tiên khiến sếp tưởng duyệt luôn bản thảo đầu. Đinh chất, mời cô. Vốn sếp không hề hài lòng với phương án của chúng ta. Vậy tại sao hôm nay chúng ta... Là nhờ tôi đã giúp mọi người đánh giá toàn bộ. Dù gì tôi cũng là tổ trưởng. Tôi có quyền lợi, có nghĩa vụ dẫn dắt mọi người vượt khó khăn để tiến bước. Giỏi quá. Đoạn tung dứt giả cho anh. Không sao. Này chúng tôi mọi người cạn ly thêm lần nữa. Cạn ly, mời anh. Thiên Linh, tôi đã tới công ty 10 năm rồi. Cô biết 10 năm qua tôi trải qua thế nào không? Cô biết mỗi ngày tôi đau khổ cỡ nào, tôi muốn tiến bộ cỡ nào không? Cô biết không? Tổ trưởng vất vả thật. Mời anh. Anh đi. Nào. Tổ trưởng đỉnh quá. Cô mau dậy đi. Không cần đâu. Cảm ơn. Tôi không đi. Anh Khánh hướng qua dưới tầng đi. Chúng ta phải ăn mừng tiễn biệt bạn Nhạc Thiên Linh. Tôi nói là không đi. Cốc của mình. Tôi không muốn lãng phí thời gian đâu. Cô. Mọi người có đi không? Đi chứ. Cô không muốn cân nhắc thêm thật ư? Khi xưa, tác phẩm của cô đã chiến thắng một đống ứng viên. Các sếp thích lắm. Tới giờ vẫn chưa thấy có tác phẩm xin việc nào tốt hơn của cô. Thiên Linh, nếu bây giờ cô hối hận thì tôi vẫn có thể hủy bỏ giúp cô. Không cần đâu, chị Nhân. Chủ yếu là từ tôi chưa quyết định được liệu mình có muốn tiếp tục dạy nhân vật trong Melodrama tiếp không. Vậy nên dứt khoát về trường hoàn thành cho xong đồ án tốt nghiệp. Bảo ông đây nhường chỗ. Các người điên rồi à? Tên nhóc miệng còn hôi sữa, còn chưa tốt nghiệp đại học mà cũng dám ngồi vào vị trí của tôi. Các người sỉ nhục ai thế? Ông đây nghĩ gì? Người của phòng nào thế? Ngay cả nghĩ gì cũng ngầu đến vậy. Phòng kinh doanh số 9 chứ sao? Cô hiểu đó. Chính là phòng kinh doanh số 9. Tập hợp một loạt người tài trung ngành, trả lương cao mời họ về. Cả công ty dốc sức nuôi họ, cho họ đốt tiền thoải mái để thiết kế ra mannequin chân chính đó. Nghe nói đã 7 tháng không có tiến triển gì rồi. Hội đồng quản trị rất ý kiến, muốn bỏ phòng ban này đi. Nhưng sếp lớn thì lại ủng hộ. Không những không bỏ đi mà còn tốn rất nhiều công sức, mời một nhà sản xuất mới về. Đến nhanh vậy à? Người đó có lai lịch ra sao? Nghe nói là một sinh viên đại học còn chưa tốt nghiệp. Hôm nay sẽ tới làm thủ tục nhận việc. Tên là gì ấy nhỉ? Tôi xem nào. Tên là Cố Tâm. Xin chào. Tôi tới nhận việc. Cố Tâm của phòng kinh doanh số 9. Cậu tới làm thủ tục nhận việc à?
Xong rồi. Cảm ơn. Hai người quen nhau à? Cũng đúng. Hai người cùng trường đại học. Đợi. Thiên Linh, tạm biệt. Xử lý xong rồi. Bây giờ mình tự do rồi. Vậy trước tiên chúc mừng Thiên Linh của chúng ta đã rời xa thứ lãnh đạo ghê gớm bước chân tới trí tuệ loài người. Nhưng mình hối hận rồi. Lúc mình làm thủ tục nghĩ gì thì Cố Tầm đang làm thủ tục nhận việc. Cố Tầm, cậu ấy đã biến mất sau khi đoạt quán quân lần trước rồi mà. Đúng thế, 2 tháng qua mình luôn tìm kiếm tin tức của cậu ấy, nhưng đúng hôm nay cậu ấy lại taxi làm thủ tục nhận việc. Cậu ấy tới sớm 1 tiếng cũng được mà. Có thể đây là duyên số của hai người. Kỳ diệu tới khó mà diễn tả thành lời. Duyên số. Đi theo mình. Mình nói hai cậu chứ, có thể thể hiện chút khí thế chơi game đây không? Tứ chi của mình thái quá hết rồi. Cậu biết Trừ Long rồi còn gì. Thiên Linh, chúng ta chỉ thi đấu giao hữu thôi. Cậu dơ cao đánh ghẻ, đừng đánh cho mấy anh đẹp trai khoa công nghệ thông tin chạy mất dép. Hôm nay họ chắc chắn sẽ hối hận vì đã ra khỏi nhà. Mình còn thiếu 2 mạng nữa là giành hạng nhất. Chơi hết nổi rồi. Giết mình đi. Cả mình nữa. Như vậy có khi nào không ổn lắm không? Cực kỳ ổn. Đã tưởng vong. Cảm ơn. Đã tưởng vong. Cậu đúng là thất đức. Giết cả đồng đội để kiếm bạn. Thất đức là gì? Thuật ngữ mắng người trong game nè. Thích hại người khác. Nói đơn giản là không có đạo đức. Cố Tầm, đi thôi. Cô gái vừa rồi chơi dễ thật. Trông cũng xinh nữa. Lớp nào thấy tên là gì? Không biết. Chỉ biết là người thất đức. Trông cậu ấy đối xứng quá. Không ngờ lại có người có gương mặt đối xứng và hoàn hảo thế. Sớm biết thì vừa nãy đã nương tay rồi. Trình độ người ta thế này có cần cậu nương tay không? Đối xứng ư? Lý do thích người khác của khoa mỹ thuật các cậu. Kỳ lạ ghê đấy. Đây chính là duyên số. Chưa biết chừng người ta thích kiểu như Thiên Linh đấy. Thật ư? Kích động thế à? Thiên Linh, nghe nói phòng kinh doanh số 9 có sếp mới tới, cũng là sinh viên đại học Đông Ninh các cô. Tên là Cố Tầm. Cô biết không? Biết. Thế nhưng lúc nãy tôi gặp cậu ấy hỏi cậu ấy biết cô không thì cậu ấy chẳng nói gì. Hình như chẳng thân thiết gì với cô. Anh cũng biết Châu Kiệt Lương. Thế Châu Kiệt Lương biết anh không? Cô kệ tôi. Cô biết không? Sao lại không biết?
Vậy anh ấy biết cô không? Hôm qua còn nghe nhạc của anh ấy để đi ngủ mà. Giới thiệu với mọi người, đây là Cố Tầm, Tưởng Tuấn Đam. Từ hôm nay, Cố Tầm sẽ phụ trách phòng kinh doanh số 9, dốc sức cho việc nghiên cứu phát triển game Keeper ấy. Tôi đã phải lựa rất lâu mới tìm được Cố Tầm. Tôi tin cậu ấy có năng lực này. Lần trước tôi đã đưa ra ý kiến giải tán phòng kinh doanh số 9. Hơn nữa hội đồng quản trị đã đồng ý. Việc khai thác phát triển game Keeper đây cực kỳ quan trọng đối với sự phát triển của HC trong tương lai. Vì điểm này thì tôi đã đi đến sự thống nhất với các thành viên trong hội đồng quản trị rồi. Chúng ta đều biết làm game Keeper an nghiên cứu phần mềm ít nhất cũng phải mất 3 tới 5 năm. Cố Tầm, cậu đã suy nghĩ tới vấn đề thời gian chưa? Game Keeper ấy có độ nét cực kỳ cao, yêu cầu về khối lượng tính toán của phần mềm cực lớn. Phần mềm game thông thường không thể cùng lúc tối ưu trò chơi và hình ảnh. Còn phần mềm do tôi nâng cấp có thể giảm đi lượng lớn khối lượng tính toán, đảm bảo hình ảnh vẫn tải tốt và mượt. Nói đơn giản, ngay từ giai đoạn bắt đầu, chúng tôi có thể tiết kiệm được chi phí thời gian khai thác phát triển hơn người khác. Viết vào trong hợp đồng điều khoản hoàn thành game trong 3 năm. Mong rằng trong cuộc họp dự án tháng sau, cậu có thể trình bày nội dung dự án, được chứ? Được, tôi nói thẳng trước nhé. Nếu trong cuộc họp dự án cậu không nhận được sự ủng hộ của quá nửa hội đồng quản trị thì mời cậu tự động từ chức. Đúng rồi, sản phẩm mới của phòng dự án số 1 là người đối viên cũng chuẩn bị xin duyệt vào tháng sau. Cuộc họp duyệt dự án của công ty mỗi lần chỉ được duyệt một dự án. Mọi người đều biết sếp Tưởng đứng đầu trong việc được duyệt dự án. Anh ấy mà ra sân thì e là chúng ta đều phải nhường chỗ. Hết cách khơi dậy tháng sau, tôi chỉ đành cạnh tranh với sếp Tưởng thôi. Xin lỗi nhé. Văn phòng của phòng kinh doanh số 9 cũ đang được sửa sang lại, vậy nên chỉ có thể để các cậu chịu thiệt chút, dùng nhà kho làm văn phòng tạm thời. Được. Nhưng chủ tịch Dương, vị trí trong kho có hạn, vì để đảm bảo người ở phòng ban tôi đều là người tài, tôi mong có thể đồng thời tuyển người trong và ngoài công ty để tìm được người ưu tú nhất. Không vấn đề gì. Đúng, không vấn đề gì. Vậy thì cảm ơn sự ủng hộ của các tiền bối. Cảm ơn hội đồng quản trị. Rốt cuộc là hữu duyên hay vô phận đây? Đàm Anh, không ngờ anh cũng làm OSC. Vậy sau này có người che chở bọn tôi rồi. Đừng cố làm thân với tôi. Năm đó tôi chắc chắn rằng các cậu không làm được Camarilla. Những lời ban nãy chỉ là lãng phí thời gian. Còn chưa duyệt mà. Đàm Anh, đừng phủ định hoàn toàn thế. Thời gian 1 tháng chỉ để kiên bản mà thôi. Đúng rồi, Cố Tầm, người đường đường muốn làm Camarilla như cậu mà còn muốn giành người của phòng khác. Tuyển người trong công ty đầu tiên phải xem nhân viên có đồng ý hay không chứ. Người tôi tuyển, tôi đào tạo bao nhiêu năm. Cậu đừng hòng động tới. Này, nơi này khác gì văn phòng đại học. Bây giờ muốn rút lui còn kịp. Sao thế được? Đã lên thuyền giặc của cậu, làm gì có chuyện chưa ra khơi đã nhảy xuống chứ. Đổi chỗ, đổi cả người. Có cần đổi cả tên luôn không nhỉ? Cái gì cũng cần đổi, nhưng chỉ có tên là không cần. Từ 1 đến 9 là một kiểu tuần hoàn. 9 vừa là vạch xuất phát, vừa là vạch đích. Chúng ta càng nên giữ vững mục đích ban đầu. Tôi thấy cái tên này thích hợp lắm. Sao bỗng nhiên cậu văn vẻ thế? Nghe ghê quá. Vậy tôi nói vài điều thực tế nhé. Trong 1 tháng tới, chúng ta dốc hết sức để được duyệt. Điều quan trọng nhất để được duyệt Kemer là đưa ra cách chơi chính. Cho nên số lượng thành viên càng ít càng tốt. Lập trình viên chính, chuyên viên kế hoạch chính, chuyên viên đồ họa chính đều là cần thiết nhất. Các phòng còn lại
Tuyển được thì tuyển, không tuyển được thì hai ta tạm gánh. Tuyển dùng 2, 4, 5. Đúng rồi, cậu định cho họ mức lương bao nhiêu? Mức cao nhất trong ngành. Mức cao nhất. Vậy cậu định cho tôi bao nhiêu? Cậu muốn bao nhiêu? Hai ta là người một nhà, cậu xem hai ta tạm thời chưa có, nhưng chờ đến lúc được gì chính thức ở lại thì sẽ có. Này, tại sao họ có lương mà tôi lại không? Cậu muốn cũng được, tôi lấy tiền thiên ra trả cậu. Tôi cảm ơn cậu nhé. Sắc cố liền dính quá, đổ hết số tiền kiếm được vào khai thác phát triển, còn ký thỏa thuận không cạnh tranh với số tiền trên trời. Thôi vậy, kiếp trước nợ cậu, nhưng tôi tin rằng chắc chắn sẽ được gì. Cao thủ đến rồi, cao thủ đến rồi. Tự tỉnh giấc. Là ai vậy? Kỷ lục bất bại suốt 3 năm của cô đã bị một người mới vượt qua rồi. Đánh anh ta. Quá. Tự tỉnh giấc. Cô ý ganh đua với cái tên mũ đến tự tỉnh giấc của mình sao? Hay là cố tình muốn mình khó chịu? Đỉnh quá, trời ơi. Trạng thái tốt đấy. Tôi phải sửa tên cô về hạng nhất ngay đây. Ông chủ, rốt cuộc tự tỉnh giấc là ai thế? Sao tôi thấy như thể đang cố ý ganh đua? Tôi không quen, lần đầu tới đây, nhưng mà thực lực ngang với cô đấy. Cũng đẹp trai lắm. Có cần tôi giới thiệu cho làm quen không? Trong mắt tôi đàn ông rất đẹp trai thông thường, chỉ như bộ xương trắng. Tôi sửa cho cô về hạng nhất giây đi. Cố Tầm, sao cậu ấy lại ở đây? Ông chủ, giúp tôi một việc đi. Cố Tầm, khéo quá, cậu cũng chơi game ở đây à? Hôm nay là ngày kỷ niệm thành lập quán. Ai là hội viên sẽ được tặng xu. Bả hội viên của cậu là gì? Có cần tôi hỏi giúp cậu không? Cậu xem, họ tặng tôi 300 xu. Một mình tôi cũng không chơi hết được. Hay là chúng ta chơi cùng nhau đi. Mình nên nói gì với cậu ấy mới được đây? Cảm ơn. Có đủ xu chưa? Xin cả. Cơ hội tốt thế mà. Bốn giờ một. Đâu rồi? Muốn tôi phải khiêng Kiều tới tận cổng nhà cô chắc. Tôi là người chơi cùng, quỷ nếp sắn. Anh còn sống tôi sẽ bảo vệ anh bị thương tôi sẽ chữa cho anh. Mà giá cao ra không có bất cứ vấn đề gì. 1 tiếng 500 tệ. Không trả nổi thì kết thúc trò chuyện nhé. Tạm biệt. Đây rồi, mau lên. Ông anh, cậu cứ phải chờ buổi sáng mới được à? Chẳng lẽ cô ấy không vào thì cậu không chơi? Sắp trở thành hòn giọng phu rồi. Thảo nào, giống dĩ cậu có chơi game xà kích đâu. Từ sau khi lập đội với buổi sáng cậu lại chơi suốt ngày. Tôi còn tưởng cậu bị nghiện game. Trọng sắc khinh bạn. Đó là vì các cậu chơi già quá. Cậu đừng trách bọn tôi không nhắc nhở cậu. Cậu còn không biết quậy sống trông như thế nào mà đã mê bỏng rồi. Đỡ người ta là một gã đàn ông thô lỗ thì sao, đúng không? Ấn Tiết, nhà Thiên Linh đâu?
Hai đứa đúng là không làm tôi yên tâm tí nào. Mình về Thiên Linh, cậu về được em đứng đó cho tôi. Lại đây tôi hỏi em này, em đến đúng lúc lắm. Tôi có việc phải nói với em đây. Em nói xem, tại sao em và Ấn Tiết lại không đi thi môn thể dục tự chọn? Bao giờ thế à? 2 tháng trước. Tại vì mà chúng em đi xem cuộc thi thiết kế. Bây giờ chỉ còn duy nhất Múa Lân là môn thể dục tự chọn chưa thi. Tôi mất bao nhiêu công sức là cô giáo này để chăm trước cho các em qua. Tôi mật chất đi được. Các em nghe lời hơn đi được không? Dân à. Cố Tầm Tưởng đúng nam, tuần sau thi lại thể dục. Lần trước hai em tham dự cuộc thi nên chưa tham gia. Không trách hai em, nhưng thi lại nhất định phải đạt. Nếu không sẽ ảnh hưởng đến việc tốt nghiệp. Nghe thấy chưa? Rõ rồi à. Nhìn tôi làm gì? Tôi qua thể dục từ năm nhất rồi. Cậu cười cái gì? Cậu qua trước rồi. Cậu qua rồi đúng không? Ấn Tiết, cậu dám hại mình. Cậu có biết hôm nay mình đã đập được ai không? Này, cậu dùng vẻ mặt này nhìn mình là sao? Cậu còn hối hận không? Mình nói cậu nghe, mình hối hận chết đi được. Nhưng mình hối hận thì cũng có làm được gì đâu. Mình tiếp tục làm gì ở đó? Cậu ấy vẫn không biết mình tên là gì. Nói không tốt thì không đúng, vì cậu ấy giữ mình trong sạch. Nói cậu ấy tốt cũng không đúng, vì cứ xa cách hững hờ. Xem ra cậu ấy chỉ có thể làm nguồn cảm hứng của cậu thôi. Đăng nhập đi. Đâu rồi? Không lẽ cô ông tiền bỏ chạy? Xem ra cư dân mạng thời nay có vẻ không được thông minh cho lắm. Tôi phải kết bạn thêm vài người nữa. Quậy Sắm, có nhớ ông anh không? Anh Lạc Đà, các anh để chừa đường sống cho bọn trẻ chúng em với. Cẩn thận đến mất lẻo với chị dâu đấy. Chứng này, miệng cậu rất đứt vào đi. Ngày họp bơi trường rội giải gọi tôi vào nhưng bản thân thì vẫn chưa đăng nhập. Kỳ lạ thật. Quậy Sắm, sao hôm nay cô không đi làm? Tôi nghỉ việc rồi. Cô nghỉ việc rồi? Sao bỗng dưng nghỉ việc thế? Ngày họp bơi trường ổn minh rồi à? Đừng nhắc đến nữa, là đời lắm. Nào, dắt hết súng lên. Cho tôi. Tôi rồi. Quậy Sắm, hôm nay không vui à? Vì nghỉ việc sao? Không phải, là tôi tự xin nghỉ. Chủ yếu là vì hôm nay hôm nay làm sao? Thất tình. Thất tình. Cô ấy thích người khác rồi. Thất tình. Thất tình, Quỷ Xoắn, cô có bạn trai rồi à? Không phải. Hôm nay tôi gặp được nam thần mình yêu thầm. Chúng tôi gặp nhau bao nhiêu lần rồi mà cậu ấy lại bảo không biết tôi. Các anh nói xem, có phải rất giống thất tình không? Vẫn còn độc thân, vẫn còn cơ hội. Từng này tuổi đầu rồi còn yêu thầm. Người kia cũng thê thảm thật.
Cười gì mà cười? Tiểu Mạch, cậu còn không ăn mì là dữ đấy. Tôi đang chờ tin nhắn của bạn gái. Tin nhắn? Cậu cổ điển thật đấy, còn dùng tin nhắn cơ. Đừng nhắc nữa, mấy hôm trước tôi quen một cô gái ở thư viện còn gì. Cô ấy cũng đang ôn tập để thi thạc sĩ. Thế là khi nào rảnh, chúng tôi sẽ cùng đi học. Bạn gái tôi thấy lịch sử trò chuyện của bọn tôi, bèn cho tôi vào danh sách đen, nhất quyết bảo người ta thảo mai giả tạo. Cậu đọc đơn xem, tôi phân tích cho cậu. Tôi cho hai cậu xem nhé, khiến bạn gái cậu nghĩ nhiều rồi. Tôi thực sự xin lỗi. Chúng ta đừng nên trò chuyện nữa thì hơn. Hiểu chuyện lắm mà. Xem bạn gái cậu không hiểu chuyện biết bao. Ý vậy đó. Là vậy sao? Cậu chờ đã. Có cần tôi giải thích giúp cậu không? Chuyện gì cũng nghĩ cho cậu. Sao vẫn chưa chia tay? Ý vậy đó. Này, cậu vậy không sao đâu. Cậu cứ kệ tôi. Này, cô gái này đáng thương quá. Tôi kiên cường như vậy, chẳng lẽ cậu không thấy thương sao? Ý vậy đó. Lão già họ Cố kia, cậu hiểu biết như vậy, sao tôi không thấy cậu yêu đương gì, không có hứng thú với kiểu như vậy? Vậy tôi hỏi cậu, nếu buổi sáng cũng là kiểu như vậy thì cậu làm thế nào? Đúng lúc tôi đang đói.再来一局。没心情。男神瞎了，没看上。 Mấy không thích cô, 别提了，压根儿 hoàn toàn không thèm để tôi vào mắt. 你又有生的希望了。 教你个办法，让他 Để anh ta chắc chắn có ấn tượng sâu sắc về cô. 让无数直男无法拒 Vô số trai thảm không thể từ chối. 白花 Bánh bèo. 你也是。 当然， 那基本要求是 扮淑女啊，说白 Nói 了 thẳng ra 就是要温柔。 là phải dịu dàng. Bánh bèo. Cậu không có hứng thú với kiểu như vậy mà. Đồ tôi. Tôi hiểu rồi. Cậu xấu xa quá đi. Tôi cũng phải học theo. Cậu học cái gì? Đây có phải chiêu gì hay đâu mà học. Quên sửa thiết lập rồi. Đồng đội dán mặt lại ghét với người lạ. Tôi đã bảo không ghét đội với người lạ mà. Lỡ như rứt gà thì sao? Cái tên tự yến ngốc bơi trường này lại coi thường mình. Sao thế? Sợ bản thân già quá, không theo kịp tôi sao? Không sao, tôi sẽ không lép anh đâu. 报你游戏号。1v1 Đấu đừng, dám không? 怎么着？想单挑啊？来 Nào, ，5885132。 58.851.325. Mình lại bị bắn dở đầu. Nào, cũng được đấy. Anh cũng tạm được. Thắng rồi. Tên ho bơi trường này cũng được đấy. Cậu yêu đương với anh ta à? Nói dớ dẫn. Bọn mình chỉ là đồng đội. Yêu qua mạng phải thận trọng. Yêu cái đầu cậu. Mình không nói với cậu nữa, tới giờ rồi. Mình bắt xe trường bị muộn mất. Tạm biệt. Tạm biệt.
Cậu ấy cũng ở trên xe trường. Mình chào cậu ấy thế nào đây? 中国人最委婉表达爱 Khéo 意的 léo nhất 方 của 式 người Trung Quốc 就是 là hỏi 在干嘛？ đã làm gì thế? Cố Tâm, kéo quá, cậu đang làm gì thế? 你在干嘛？ 我 Tôi 在 đang làm 当 tài xế. 司机 Tôi rồi, không biết tiếp tục sao?在干嘛？ 找个合适的地洞钻。 小崽儿，大四 Năm 4 rồi, 一 tốt 毕业 nghiệp 你 xong 这辈子 quãng thời 少 gian làm 交 hopper 女 trường 朋 đời 友 này của cậu sẽ kết thúc. Chúng ta có cần chúc mừng không nhỉ? 京城武有句名言：凡是 Cảm 给 thấy 自 ai 己 lấy 取 tên 名 đẹp 英 trai, 俊美 xinh 丽 xắn 的 cho 人 mình 都见不得人。 đều không dám gặp người khác. Hay là anh gửi một tấm ảnh để kiểm tra xem? 我太丑了，怕你们 Sợ 拿 các 我 anh 当 mang 真 ảnh tôi đi tính tà. 我太帅了，怕你拿 Sợ 我 cô 照 mang 片 ảnh 去 tôi đi 网站 điêu đương trên mạng. 你倒是发呀，你可以 Anh 发 có thể 张 gửi 照 một 片 bức 来 ảnh giả 骗 để 我 lừa tôi, 但是不可以发真照片来 nhưng 吓 không được 我 gửi ảnh thật để dọa tôi đâu. Gửi ảnh cho tôi nha. Đẹp sát đấy. Cậu xem. Tôi xem nào. 是不是？ Đúng không? 这都闭眼睛了。 Nhắm mắt tôi này. 啊 Nhắm mắt à? Còn không tin tay nghề của tôi. 下回不给你拍。 Lần sau không chụp cho cậu nữa. 麻花，要不要 Có 和 muốn 我 xem 打 ảnh tôi chơi球 bóng rổ không? 发来啊。 Đổi đi. 上号。 没空。 没空还自己玩单排，怎么了？ Sao thế? 下次 Hopper trường sao thế? 叫打游戏说没空， Gọi 自己 chơi 玩 game 单 thì 排 bảo không 还 rảnh, 行 nhưng lại leo thang một mình. 小祖宗，你这 Cô 反 cũng 手 chậm 可 tiêu 太 quá 长 đấy. 了，赶紧哄哄他吧。 Mau dỗ cậu ấy đi. 啊？ 不是约好上线的吗？你这 Cô 连 cho 续 cậu ấy 说 giao 了 cây 2 ngày liên tiếp 也不 mà 给 chẳng 个 giải 解 thích 释 gì cả. 人生气了 Người 呗 ta giận rồi. Sao tên này nhỏ nhiên thế? 我给你讲个故事吧。我没空。有一只小鸭子在洗衣服，有个地 Có 方 một chỗ giặt thế 怎 nào 么 cũng không 洗 sạch 也 được. 洗不干净。鸭妈妈 Dịch 就 mẹ 很生 rất 气地 giận, 说 nói là con dọn 你 nhiên 能 trút 不 vào 能 được 认 không? 真搓呀？这时候 Lúc này, 小鸭 Dịch 子 con 跟 phải 他 nói 说 gì? 我搓了呀，我搓了呀。 Mình diễn đạt chưa rõ ràng à? 不明确吗？ 那我 Vậy tôi kể thêm câu chuyện nữa. 有一 Có 天 một hôm 我 tôi bị 摔 ngã, 倒爬不起 không 来 dậy được. 然后 Thế 就 anh 说 cười nhạo tôi, bảo có phải cô định cả đời không đứng dậy 不 không? 起来呀？我就 Tôi 很 rất 生气 tức 地 giận, 说 nói rằng 对，不起。还 còn 看 chưa 不 nhận 出 ra 来 à? 我在 Đang dỗ anh 哄 đó. 你呀。 哼。
Đừng giận nữa, được không? Hôm qua tôi đi phỏng vấn nên mới không online nè. 不理人， Mơ tôi là, hay là tôi cũng kể chuyện cười để dỗ 我 cô 也讲 nhé. 个笑话哄哄您。 Giải thích chuyện này với tôi làm gì? 跟我解释这个干嘛？我又 Tôi có bận tâm đâu. 星星降落，下一秒就照亮了我，可以出现在你左右，想你会看到我，告白的画面幻想1000遍，心跳怎么跳动？喜欢你的我，想在某一刻认真的对你说。Ước mơ của tớ là đỗ đại học Kinh Hải. Tôi, Cố Tuyết Giao, từ nhỏ đã mơ ước trở thành học sinh giỏi. Vậy nên tôi ngày ngày cực kỳ cố gắng. Đâu ngờ càng cố gắng càng đi chệch quỹ đạo, càng chạch đường càng thất vọng. Học sinh khối thể thao da đen, sớm muộn cũng có ngày biến thành trai ngố ngồi cậy móng chân. Sự vất vả trong công việc so với đau khổ mà đàn ông mang lại thì chẳng đáng gì. May mà công việc không chỉ nhìn vào mỗi học vấn mà còn dựa vào năng lực. Hôm nay chị Giao được chuyển sang phòng kỹ thuật phần mềm, từ phòng ban hành chính chuyển sang phòng kỹ thuật chủ chốt. Ngưỡng mộ quá. Các sinh viên mới tốt nghiệp khác vừa vào làm đã là kỹ sư phần mềm, còn tôi mất tròn 6 năm. Ngày 5 tháng 9 năm 2024, sinh nhật 28 tuổi của tôi, Cố Tuyết Giao. Cuộc đời hoàn toàn mới của mày sắp bắt đầu. Không ký nữa. Dân, có thể trình độ học vấn cao nhất của tôi không nằm trong phạm vi tuyển dụng, nhưng tôi vẫn muốn có được cơ hội này. Tôi dành thời gian ngoài giờ là một đại học tại chức, nhận được bằng cử nhân công nghệ phần mềm. Anh xem đi, tôi thật sự rất trân trọng cơ hội này. Để được chuyển sang vị trí kỹ thuật, tôi còn từ bỏ cơ hội chuyển lên chính thức của vị trí ban đầu. Thực ra là do cô chưa vượt qua bài kiểm tra của phòng chúng tôi đã nhận được thư. Tôi đặt rồi mà. Trong chương trình cô viết tồn tại một lỗi cực kỳ chí mạng. Cho tôi xem nhật ký báo lỗi được không? Không lẽ cô nghĩ tôi sai? Cô Cố, tôi chắc chắn không muốn mất đi nhân tài, như thế nên chúng tôi sẽ xin lại cho cô. Vị trí chính thức ban đầu là hoạch định nguồn nhân lực. Thành tích trong quá khứ của cô đúng là rất xuất sắc, nhưng sơ yếu lý lịch của cô cũng không được khớp với phòng ban kỹ thuật chúng tôi. Không cần. Tôi không làm nữa. Dù sao tôi cũng có kỹ thuật, đi đâu cũng không chết được. Bốc đồng quá. Biết vậy thỏa thuận xong bồi thường nghỉ việc, rồi hẳn từ chức. Em yêu, chúc mừng em lên chính thức. Chúng ta chia tay. Từ đời nào rồi? Tuyết Giao, chúng ta quay lại được không? Vì em mà 2 tuần rồi anh không chơi game đấy. Anh thật quá xuất sắc. Đừng giận dỗi nữa. Mọi người đang nhìn kia. Trước kia em đâu có như vậy. Trước khi việc được học cùng trường với anh, em còn sửa cả nguyện vọng. Vì sao để không yêu xa với anh, em còn từ bỏ 2 cơ hội điều chuyển thăng chức. Em quên rồi à? Trong tình yêu này luôn chỉ có mình tôi hy sinh một phía để được ở bên anh. Tôi từ bỏ bao điều. Còn anh thì sao? Nhưng trước kia em có nói gì đâu. Trước kia em nói anh vừa đẹp trai vừa ngầu, giống nam chính trong phim truyền hình ấy. Thế nên tôi mới mắng cho mình tỉnh lệch yêu mù quáng, túng thiếu cơ hàng dễ chết sớm. Chúng ta sắp 30 tuổi rồi. Trong lòng anh, em mãi mãi 18 tuổi. Tôi... Tuyết Giao, thưa anh, em đã nói cả đời không chia xa cơ mà. Sếp Lâm, cảm ơn anh, bọn đưa tôi xuống tận đây. Cô là nhân tài mà sếp Lận trọng dụng. Giờ tập đoàn đang thiếu biên chế chính thức. Để có vị trí cho cô, tôi đã đá một nhân viên thuê ngoài đi đấy. Chúng tôi giấu một lỗi chí mạng vào chương trình cô ta viết. Đây là ý của sếp Lận à? Tất nhiên rồi. Trích xuất nhật ký lập trình của Cố Tuyết Giao. Tôi muốn kiểm tra lại. Lận Chi Hoa,
Tôi có đắc tội với anh không? Sao anh lại chơi đểu tôi như thế? Tôi không tuyển cô là chơi đểu cô à. Cô tìm vấn đề từ chính bản thân cô trước được không? Vì một người đàn ông mà từ bỏ tất cả, bỏ cơ hội thăng chức 5 năm rồi vẫn chỉ là nhân viên thuê ngoài, cực dễ bị thay thế. Cô sắp 30 tuổi rồi, nhưng chuyển chức vụ thất bại liền bốc đồng từ bỏ luôn cơ hội lên chính thức, chứng tỏ cô không phân biệt được cái nào chính cái nào phụ. Khả năng chống chịu áp lực kém, có giờ phụng kỹ thuật cũng chỉ là quả bom nổ chậm. Sanh sửa chương trình tôi viết, tôi sửa chương trình của cô, anh cài lỗi vào chương trình của tôi, chỉ để cho Châu Thi dựng yêu quý của anh được vào đây. Không đúng sao? Nếu do bất công thì tôi không nhận. Cô không cho tôi xuống tầng 1 lấy máy tính thì sao tôi có thể trích xuất chương trình của cô để điều tra? Vậy tôi đi cùng anh. Tôi trông chừng anh. Chuyện gì vậy? Đừng quản ấn chuông cứu hộ. Yêu mù quáng, túng thiếu cơ hàng dễ chết sớm. Giờ mình chỉ muốn quay về 10 năm trước để đánh cho mình một trận. Mời vào phòng thi theo đúng số báo danh. Vì một người đàn ông mà từ bỏ tất cả, bỏ cơ hội thăng chức 5 năm rồi vẫn chỉ là nhân viên thuê ngoài, cực dễ bị thay thế. Chúc các em làm bài tốt. Em đã nói cả đời không chia xa cơ mà. Nếu không có sự xuất hiện của Dịch Thiên Úc, cuối cùng người đổ đại học Kinh Hải chắc là cô ấy chứ không phải tôi. Còn nửa tiếng nữa là nộp bài. Đừng lề mề nhé. Chờ chút. Trường cấp 3 Kinh Hải số 7, năm 2014, lớp 12. Làm gì đấy? Làm gì đấy? Giật đùng đùng. Sao anh cũng như hồi lớp 12 vậy? Em yêu. Trước kia vì được học cùng trường với anh, em còn sửa cả nguyện vọng. Vậy sao để không yêu sai với anh? Em còn từ bỏ 2 cơ hội điều chuyển thăng chức, em quên rồi à? Trong tình yêu này, luôn chỉ có mình tôi hy sinh một phía. Cố Tuyết Giao, em làm gì đấy? Đang thi mà. Em muốn nộp bài. Chưa làm xong mà. Thi xong gặp ở cầu vượt qua đường. Thật quá, cảm giác quá thật. Nếu không nằm mơ, vậy chắc chắn là mình vẫn đang nằm mơ. Với mình, cuộc sống lúc lớp 12 mãi như một cơn ác mộng. Từ khi nhập học cấp 3, càng lúc mình càng không để tâm vào chuyện học hành, thành tích ngày càng kém, cuối cùng rơi vào cảnh gặp đủ khó khăn. Cho dù trong mơ, cũng rất muốn đánh bản thân một cái tát. Đối với bản thân khi đã sắp 30 tuổi, giấc mơ trở về thời trẻ quả là quá kiểu cách. Mau dậy đi thì hơn. Cậu làm gì thế? Dịch Thiên Úc, sao trong mơ anh cũng lãng vãng xung quanh vậy? Người yêu cũ, nhưng gương mặt 18 tuổi này trông giống thật quá. Cậu hẹn tôi ra để làm thế này à? Đau. Cậu hẹn tôi ra đây là để làm thế này với tôi hả? Đi đâu? Tôi cũng đau. Tôi cũng đau. Mình cũng thấy đau. Đây không phải là mơ. Là mơ. Không phải là mơ. Là mơ. Không phải là mơ. Cuối cùng hãy xem dự báo thời tiết thành phố Kinh Hải ngày 5 tháng 9. Ban ngày nhiệt độ cao nhất là 28 độ, nhiệt độ thấp nhất là 20 độ. Trời nắng nóng, người dân chú ý che chắn khi ra ngoài. Đi qua đi lại mời ghé xem, tết giá 5 tệ 2 đôi, mua hay không cũng ghé xem. Mình sống lại rồi.
Cậu không thấy rất bất ngờ à? Ai muốn gặp cậu chứ? Chính cậu nhét giấy nhắn cho tôi mà. Bảo sao nhìn thấy tôi là nộp bài luôn. Muốn hẹn tôi nhưng này hả? Đúng là chữ mình. Phen này không giải thích được rồi. Cô Ấn. Ở đâu? Thật không vậy? Hôm nay tôi dạy cho cậu một bài. Sau này xem giấy nhắn, đừng chỉ xem một mặt. Tôi đi đây. Tập trung học hành. Năm 2014, lớp 12, tuổi 18 của mình. Tuổi 18 mà mình từng hối hận vô số lần. Cố Tuyết Giao, đừng nói là ông trời không cho mày cơ hội nhé. Làm lại một lần. Kiểm tra thử trí nhớ xem sao. Cháu còn biết trước cả số trúng thương. Có đáng tin không vậy? Yên tâm đi, đảm bảo chú sẽ trúng. Quả bóng số màu đỏ lần lượt là số 31, số 20 Tôn. Không nhớ chút nào về số trúng thương. Bóng hai màu không ổn. Mình đổi loại khác. Ông chủ, thực ra ban này cháu nói nhầm. Cháu muốn nói là loại xổ số thể thao. Là cái trận kết quả ngược dự đoán. Tỷ lệ thua cược lập kỷ lục thế giới. Trận Đức gặp ra lỡ Hoàng Di Cục. Chú mua tỷ số 71. Đảm bảo chú đổi đời. Không đổi nổi. Vì sao? Hoàng Di Cục kết thúc rồi. Cháu bảo tôi mua ở đâu đây? Ngày 5 tháng 9 năm 2014. Đúng rồi. Hôm nay thi thử cuối cấp. Sắp hết mùa hè rồi. Phải rồi. Hôm nay cũng là sinh nhật 18 tuổi của mình. Sinh nhật. Sinh nhật. Tiêu rồi. Lừa tôi một tờ vé số xong bỏ chạy hả? Đừng để ai hiểu lầm. Tôi bán cho cháu nhé. Theo tìm hiểu của đài chúng tôi, hôm nay thương hiệu điện thoại bàn phím nổi tiếng Akino tuyên bố chính thức phá sản. Nhà máy linh kiện Nam Kinh Hải của thành phố Kinh Hải là một trong những nhà cung cấp lớn nhất của Akino bị trả hàng loạt. Theo tin tức nội bộ, nhà máy linh kiện thành phố hiện đã đứt vốn, đã ngừng gửi lương nhân viên. Nhân viên không thể đòi bồi thường. Xin đưa tin tiếp theo về tài chính. Ngày sinh nhật 18 tuổi của mình, giữa hai lựa chọn nghỉ việc nhận bồi thường và giữ việc giảm lương, ông Cố đã chọn cùng sinh tồn với nhà máy. Nhưng sau cùng, không được bồi thường mà còn mất việc. Đây là điểm khởi đầu, khiến nhà họ Cố vốn đã không giàu có, sau đó liên tục trượt dốc. Trong 10 năm, mình không chỉ muốn thay đổi số phận của mình, mà còn muốn những người mình quan tâm được sống cuộc sống tốt hơn. Lần này, dù thế nào đi nữa, mình cũng không thể để bố ký tên vào phiếu lựa chọn. Bố, con về. Về rồi à? Bố. Sao bố đã ký tên rồi? Nhà máy linh kiện sắp phá. Thôi, có nói bố cũng không tin. Ý con là hay chúng ta nghĩ lại xem. Giờ là thời đại nào rồi? Mọi người đều dùng điện thoại thông minh. Ai còn dùng điện thoại bàn phím? Con bé này sao vậy? Đợt trước còn kiên quyết ủng hộ bố cùng sinh tồn với nhà máy. Sao bây giờ lại đổi ý? Con xem điện thoại của con này. Ngày con sinh nhật 10 tuổi, nhà máy tổ chức cuộc thi lắp ghép. Bố thắng giải đem về cho con. Cũng 8 năm rồi, không có vấn đề gì hết. Con nói xem, điều này chứng tỏ cái gì? Chứng tỏ có những thứ vượt qua được thử thách của thời gian. Con người cũng thế. Phải rồi, còn thứ này hay lắm. Bố lấy cho con xem. Bố đi lấy nhé.
Đây, con xem này. Chú Tôn ở nhà ăn, nghe nói con sinh nhật nên làm cho con bánh kem to thế này đấy. Chờ mẹ với anh con về, nhà mình cắt bánh nhé. Dân mà, con nghỉ ngơi một lát đi. Bố đi nấu thêm mấy món ăn. Dân. Lần này, mình không thể để bố dẫm lên vết xe đổ. Em ở đấy dọa ai hả? Anh đừng tưởng em không biết. Anh chuồn ra ngoài để làm gì? Anh chỉ ra ngoài một lát thôi. Đừng bảo bố mẹ nhé. Vì em mà thả anh đi thì em cùng họ với anh. Hôm nay Rolling đem đi thử nghiệm nội bộ. Anh trai em là trụ cột trong nhóm thiết kế, không thể vắng mặt được. Anh chỉ là nhân viên thực tập phụ trách quảng bá thôi. Trụ cột cái con khỉ. Chuyện gì vậy? Sao vậy? Tôi đánh trúng chưa? Ông đánh trúng tôi rồi. Không sao chứ? Cái thằng nhóc kia không đóng cửa sổ. Bà xem kìa, chắc chắn là gió thổi. Len ca len ken, rơi cả đồ rồi. Ông tưởng có trộm vào nhà. Thực ra là tôi xui thấy bà. Bà nói đúng, tôi. Sao tôi lại gặp ông chứ? Đều tại tôi. Cố Tuyết Giao, anh biết trong lòng em có anh trai em mà. Lúc máu chốt vẫn không quên yểm hộ cho anh. Về anh sẽ mang đồ ăn sáng cho em. Đi nhé. Cố Tuyết Giao, mau đưa chìa khóa cho anh. Anh đang vội. Làm gì đấy? Em bị hâm mà. Anh hâm, mau đưa anh. Hôm nay em ở đây canh chừng anh. Anh đừng hòng đi đâu hết. Quản lý, 2 hộp mì tôm, máy số 40, được, tới ngay đây. Bật chiều e lên. Em chia tay rồi. Anh trai em cũng không nộp tiền trọ, vừa bị chủ nhà đuổi ra mấy ngày. Vậy đi, em đến phòng anh thuê ở mấy ngày. Cố Minh Trạch, lần này chìa khóa nắm giữ số mệnh của anh. Hãy giao cho em đi. Chìa khóa đâu? Cố Minh Trạch. Tuyết Giao, sao con lại ngủ ở đây? Bố, anh trai. Thấy hôm nay là cuối tuần, anh ấy không cần đi học nên đi mua đồ ăn sáng cho nhà mình. Ai nói nó không cần đi học? Thầy giáo cao lát nữa sẽ đến dạy gia sư cho nó. 2 lần trước thầy ấy dạy thử khá ổn. Bố mẹ chốt rồi, chọn thầy cao này. Mẹ cũng không ăn đâu. Hôm nay nhà ngoại cô Châu mời tiệc, mẹ phải đi làm giúp đây. Phải rồi, Tuyết Giao, từ hôm nay con cũng nghe giảng cùng nhé. Tiện thể trông chừng anh con cho mẹ, để nó tập trung một môn này. Thầy Cao là sinh viên xuất sắc trường Đại học Kinh Hải đấy. Năm ngoái gia sư cho một bạn lớp 12 nửa năm tăng 200 điểm. Chúng ta mời người ta là hợp lý. Một suất tiền dạy 2 đứa thi đại học. Mau lên vợ ơi, xe buýt đến rồi. Mẹ đi đây nhé. Tạm biệt mẹ. Tạm biệt. Nghe giảng chăm chỉ nhé. Mẹ còn nhớ lúc nhỏ con cũng muốn vào Đại học Kinh Hải. Đại học Kinh Hải, ước mơ của tớ.
là đỗ Đại học Kinh Hải. Cố Tuyết Giao, mày từng có ý chí vậy mà, sao nửa đường lại gây khổ cho bản thân? Đúng là đáng đời. Dùng sức lực hồi học tại chức và học từ xa của sau này vào lúc lớp 12 thì đời mày đã sớm ở đỉnh cao rồi. Thư văn khúc tinh quân ở trên cao, được làm lại một lần. Cố Tuyết Giao chỉ có một mục tiêu là học giỏi, thi đỗ trường đại học hàng top, lấy bằng thạc sĩ, tiến sĩ, thành kẻ chiến thắng trong cuộc đời, sống ở trung tâm thành phố. Sao mình không nhớ ra đề thi đại học? Bài làm văn thì còn nhớ mang máng, bài làm văn thì còn nhớ mang máng, không nhớ vé số, không nhớ cả đề thi đại học. Xem ra mình sống lại cũng không thể ăn gian. Được, làm một đề thi thử đã. Mình không quen đề, đề cũng không quen mình. Cố Minh Trạch, anh còn biết về à? Lệnh Chi Hoa, sao anh phải chơi khăm tôi thế? Để tôi đắc tội gì với anh à? Cô không cho tôi xuống tận một lấy máy tính thì làm sao trích xuất chương trình của cô để điều tra rõ được? Phải nhà họ Cố không? Đúng là ám mãi không tha. Cô nói gì cơ? Ý tôi là sao anh Cao không đến mà phải nhờ người dạy thay? Nhà cậu ấy có chút chuyện gấp nên tôi làm hộ các việc làm thêm của cậu ấy. Không nói tới cậu ấy nữa, nói về cô đi. Cô chính là đứa ngốc thi trượt đại học 2 lần liên tiếp mà Cao Duệ nói à? Cũng không thể nói dạy thay là dạy thay. Dạy học giáo dục con người là việc lớn của đất nước. Nhỏ anh dạy hỏng người tôi thì ai chịu trách nhiệm? Nhóc con kia giỏi cỡ nào cũng chỉ mới hơn 20 tuổi, cũng phải để gì đây dạy dỗ cậu. Anh bảo anh là bạn học của anh Cao, vì anh cũng học Đại học Kinh Hải à? Sơ yếu lý lịch và bằng tốt nghiệp của anh đâu? Tôi học thẳng lên tiến sĩ, vẫn chưa tốt nghiệp, không có bằng cấp, đúng không? Cũng có thể nói vậy. Thế thì đừng trách tôi có oán báo oán, có thù trả thù. Mặc dù chỉ là dạy thử, miễn phí, nhưng tùy tiện tìm một người đến lấy lệ với tôi như anh Cao thì có phải hơi không ổn không? Nếu là vậy, tôi về đây. Đợi đã. Anh từ bỏ như thế sao? Có muốn thử thuyết phục tôi thêm không? Hay là tôi quỳ xuống khóc lóc van xin cô cho tôi cơ hội? Cũng không phải không được. Học sinh xuất sắc của Đại học Kinh Hải mà dạy thử thất bại thì kể ra cũng không hay, phải không? Đi mà không chào chủ nhà câu nào, bất lịch sự từ bé. Thà mình đi trong quán nét với Cố Minh Trạch cho rồi. Giao ơi,
Giao à, học kỳ này tớ không được học cùng lớp với cậu rồi. Tớ tiếc cậu ghê. Sao tớ nhẫn tâm để cậu tiếc được? Yên tâm đi Thi Dận, tớ nhất định sẽ quay về lớp A1 rất nhanh thôi. Đâu ai quan trọng bằng bạn thân, cậu nói phải không? Giao ơi, cậu làm sao thế? Cậu, ai mà dắt cùng một chỗ 2 lần? Ý tới là sau này thế giới của tớ chỉ có học tập. Vậy nên cậu thực sự không muốn ở lại lớp A8 nữa à? Không được đâu, cậu bỏ ra biết bao công sức, khó khăn lắm mới tới lớp A8. Bây giờ nói đi là đi, không thấy tiếc ưng. Vậy nên cậu nhất định đừng từ bỏ nhé. Tuyết Giao, diễn phim khung giờ dành với cậu sao nhé. Tôn Điềm Điềm. Cậu là ai? Tớ là Cố Tuyết Giao, bố hai đứa mình làm chung xưởng đấy. Vì tớ nhớ ra rồi, loại bánh kem sinh nhật cậu là tớ nướng giúp bố tớ đấy. Tớ nghe bố tớ bảo cậu học lớp A8. Bây giờ tớ cũng vào lớp A8 rồi. Sau này hai ta có thể cùng đi học tan học. Được thôi. Tránh ra. Không nhìn đường, không được đạp xe trong khuôn viên trường. Cậu kia đừng chắn đường. Tuyết Giao, cậu không sao chứ? Có sao? Tuyết Giao, mau chạy đi. Ai thế? Tuyết Giao, mau chạy đi, đừng để bị cậu ấy phát hiện. Tớ cài lại tài khoản hỏng. Tớ còn sợ cậu ta chắc. Đi. Cố Tuyết Giao, cậu đợi đấy. Hôm nào cậu rơi vào tay tôi, cậu sẽ tồi đời. Cậu gì ơi, cậu không sao chứ? Mau đứng dậy. Các em ơi, ở học kỳ này, vì để khiến các em có một tinh thần học tập mới, cô quyết định sắp xếp lại chỗ ngồi dựa theo thành tích thì đánh giá trình độ của các em. Mong cơ chế thưởng lần này sẽ khiến các em tích cực lên. Lớp 12 rồi, chúng ta phải chạy nước rút thôi. Tiếp theo cô đọc đến tên em nào thì vào lớp chọn vị trí nhé. Lưu Gia Tuyết có. Tịch Quân Dương, em đây cô. Bạch Vũ Bân có. Đây là Cố Tuyết Giao mà. Tuyết Giao, cậu không sợ đắc tội với Trần Tiêu à? Cậu biết không, cậu ấy là đại ca trường ta đấy. Tớ biết quá ấy chứ. Vậy mà cậu không hiểu. Đây gọi là kẻ địch của kẻ địch thì là bạn. Châu Tử Lâm, thành tích học tập của cậu ấy tụt dốc xuống tận lớp A8 chúng ta luôn. Liên quan gì đến tôi? Tôi cũng đâu bảo liên quan đến cậu. Tề Lỗi, có. Đi trước một bước. Tôn Điềm Điềm, có. Cậu ấy là bạn cùng bàn của Dịch Thiên Úc mà. Cố Tuyết Giao, cô Ấn, cô có gọi nhầm không à? Người vào phải là em mới đúng chứ? Không nhầm mà. Người tiếp theo là em. Điểm của em ấy cao hơn em xem đi. Em Dịch Thiên Úc, em cái này. Đây còn gì? Em ấy được cao hơn em 1 điểm, một điểm cũng là cao hơn. Lần sau cố gắng nhé, lần sau cố gắng. Đi đi. Được rồi, các em không động não thì não chỉ là việc trang trí. Cô không cầu xin các em thì tốt hơn lớp khác, nhưng không tới nổi cả lớp thi trượt, đúng không? Sao lại thi còn tệ hơn lần trước? Lòng vòng mãi, cuối cùng không ngờ lại thành bạn cùng bàn của Dịch Thiên Úc. Cậu biết ngay là cậu đang nhìn tôi. Bị sái cổ à? Cậu mới bị sái cổ. Dịch Thiên Úc, tự em không học đừng làm phiền những bạn muốn học được không? Không phải đâu cô, là thế mà đã lật mặt ngay à? Nào, chúng ta lật đề sang trang thứ 2. Thánh học phù hộ. Điềm Điềm, sao cậu còn khóc? Cậu dưới trung bình à? Đang trả lễ, đừng làm phiền. Đây là ai? Thế mà cậu cũng không biết. Đây là thánh học trường ta. Chỉ dưới 1 năm lớp 12 từ học sinh dốt biến thành thủ khoa, thành công chạy nước rút vào Đại học Kinh Hải. Vì để tranh giành anh ấy, Đại học Kinh Hải và Đại học Thanh Hoa suýt nữa diễn phim chiến tranh gián điệp luôn. Trường chúng ta còn có nhân vật vậy ư? Khó khăn lắm tớ mới có được đấy. Trước khi thi, tớ lại anh ấy suốt 3 ngày. Điểm toán của tớ lần đầu lên được 80 điểm. Cậu bảo có linh nghiệm không? Cậu thôi đi. Tự cậu đoán bừa, đúng thêm mấy câu trắc nghiệm. Thánh học cái quái gì? Cậu giỏi mà 18 điểm à?
đưa tớ xem giới. Vậy cậu nhớ trả tớ nhé. Chẳng đẹp trai bằng tôi. Điềm Điềm, cậu có cần ảnh tôi không? Tôi đưa cho. Đảm bảo tốt hơn anh ấy. Chút nữa tôi về tìm cho cụ. Hình như tôi có một tấm đây. Dịch Thiên Úc. Nào, tiếp tục. Chút nữa tôi về tìm cho cụ. Thích không? Hôm nay đem cho anh món gì ngon? Hôm qua em bảo anh sạc bình ắc quy cho em. Rõ ràng anh đã hứa nhưng lại quên nè. Em gọi điện anh cũng không nghe. Em phải dắt xe về trong mưa đấy. Anh chỉ muốn làm cho xong. Hình anh yêu em, giao yêu quý này nên không nghe thấy. Dịch Thiên Úc biến đi. Thánh học biến đi. Lần này mình chỉ tin bản thân. Ai ngờ được nhà tư bản ức hiếp mình vào 10 năm sau. Thì lúc này cũng chỉ là nhân viên quán cà phê. Chỉ cần mình dở ra một nửa sức lực hầu hạ đối tác như hồi đi làm thì nhất định có thể lừa anh ta về làm gia sư. Làm gì đó? Tôi cúi lại thánh học. Không học cái tốt, chỉ học những thứ mê tín này. Để tôi xem cô lại yêu ma quỷ quái gì. Anh Lựng, trước kia tôi có mắt không nhìn thấy núi Thái Sơn. Tôi thật sự rất muốn mời anh tái xuất, giúp tôi vươn lên đỉnh cao học tập. Đây là quán cà phê. Muốn gọi cà phê thì mình ở bên trên. Được. Không dừng lại phải không? Anh Lựng, tôi thật sự cực kỳ thành khẩn. Muốn mời anh không gọi đồ uống thì cửa ở bên kia. Gọi. Tôi gọi. Tôi gọi một ly, cấp cho nó không đường. Tặng anh đang đứng đối diện tôi đây. Thanh toán thế nào? Thanh toán. Đi đây, tạm biệt. Tạm biệt. Về nhé. Anh Lựng, đề không cả ngày à? Sao lại là đề không? Tôi đang làm đề. Anh Lựng, mấy hôm nay tôi đã kiểm điểm sâu sắc. Lúc anh đến nhà tìm tôi đúng vào lúc tôi thi kém, nên tôi giận lây sang anh. Tôi thật sự rất xin lỗi. Anh muốn phê bình tôi thế nào cũng được. Là tôi có mắt không tròng, là tôi quá ngu dốt. Nể tình tôi ham học thế này, có thể mời anh đến làm gia sư cho tôi không? Thứ nhất, học sinh tôi dạy thay tên là Cố Minh Trạch, không phải cô. Thứ hai, tôi đã trao đổi với phụ huynh, để khi Cao về rảnh, cậu ấy sẽ quay lại dạy. Tôi là tôi, anh tôi là anh tôi. Tôi muốn mời anh đến làm gia sư cho Cố Tuyết Giao này. Tránh đường cho anh Lựng. Anh Lựng, anh không đồng ý, tôi sẽ không đi. Nhìn bên kia. Anh Lựng. Anh Lựng. Anh Lựng, anh đang đợi tôi đúng không? Tự tin thái quá là bệnh, phải chữa. Đây là tốc độ đạp xe an toàn nhất mà tôi đã kiểm tra. Không ngờ anh Lựng còn coi trọng mạng sống thế.
tỏa sáng vô hạn, trong sinh mệnh hữu hạn. Anh xem, thực ra mục tiêu của hai ta là giống nhau. Anh dùng một năm lớp 12 để từ bét bảng, nhưng lên làm thủ khoa thành phố. Tôi muốn sao chép con đường thành công của anh, thi đỗ đại học Kinh Hải. Cô còn điều tra về tôi à? Sao lại là điều tra? Là Cúi Lệ, thần thoại lội ngược dòng của thánh học trường ta. Cô nghĩ nhiều rồi, không hề có thần thoại gì cả. Tôi khống chế điểm thôi. Thích bét bảng thì bét bảng, thích làm thủ khoa thì làm thủ khoa. Anh lận tốc độ đạp xe an toàn trong truyền thuyết của anh đâu. Bị trẻ con bám theo, rồi tâm lý bị dày dò, thì càng không an toàn. Nếu không vì thi đỗ đại học Kinh Hải, ai thèm để ý tới anh. Trẻ con. Tôi có một chỗ ngồi rất tuyệt, phim rất thú vị, nhưng tôi không thể thưởng thức. Có một nam thanh niên và một nữ thanh niên ngồi phía sau tôi. Họ đang bàn luận bên cái một chút. Thi dựng bí kíp cấp thú bông cậu dạy tôi. Hiệu quả quá đi. Hiệu quả nhỉ. Ba, hai, một. Đi thôi, đi. Thi dựng, em đấy à? Trùng hợp quá. Sao em cũng ở đây? Không về nhà à? À, phía trước có hiệu sách. Em đi mua sách. Không ngờ em lại gấp được con gấu bông này. Đây là mẫu giới hạn của quán game phía trước. Cái này à? Thế ư? Có lẽ em mua nhiều sách quá nên chủ quán tặng. Muộn vậy rồi, anh ở đây làm gì? Em bảo anh còn làm gì được nữa. Thi dựng, nhất định đừng nói với em gái anh nhé. Gần đây em gửi tin nhắn cho Tuyết Giao, cậu ấy toàn không trả lời. Sao nó dám? Anh về sẽ dạy dỗ nó đàng hoàng. Không sao. Có lẽ lần này cậu ấy thi còn kém hơn Dịch Thiên Út, nên tâm trạng không tốt. Lần này nó xếp bét à? Đặc sắc thế. Anh không biết sao? Em lỡ lời rồi. Anh cứ coi như chưa nghe thấy đi. Không sao, em cũng đang quan tâm nó thôi mà. Yên tâm đi, anh không bán đứng em đâu. Cố Tuyết Giao có bạn tốt như em, may mắn thật. Tự anh biết trong lòng là được. Nhất định đừng nói với cô chú. Đúng rồi, bố mẹ còn chưa biết chuyện này. Nếu họ biết, sẽ đánh đẩy chân nó là chắc. Cố Tuyết Giao, em cũng có ngày hôm nay à? Nói tóm lại, anh đừng nói, là em nói với anh là được. Em về nhà trước đây. Tạm biệt. Anh đưa em về nhé. Không cần đâu. Vậy em về cẩn thận chút nhé. Tạm biệt. Cố Minh Trạch. Mẹ bất công, sao em Mộc có đồ ăn vặt mà anh Học thì không có? Anh thế này là học à? Đương nhiên là anh đang học lịch sử. Lịch sử chua xót của em gái anh. Nghe nói lần này em thi còn tệ hơn cả Dịch Thiên Út đã xếp bét khối. Trả em. Cậu ta có phải tên toàn tỏ dễ ngầu trên sân bóng không? Chơi bóng cũng tạm được, nhưng vẫn kém một chút so với anh của em. Trả em đây. Không trả em, bảo anh trả em. Đừng ép em đánh anh, mau đưa em. Đánh anh. Xin anh đi, xin anh, xin thì anh trả. Xin cái con khỉ, mau trả em. Đem hơn là bằng cái gì?